nhưng mà thường là sẽ dựa trên những cái kinh nghiệm trước đây. 매니팩처 가이드가 있고 그다음에 필터 공부하니까 엔지니어링 가이드가 있고요. Cũng có nhiều ví dụ như là theo manual, theo hướng dẫn của nhà chế tạo tua bin này, hoặc là của các cái công ty tư vấn về bảo dưỡng hoặc là cũng có thể do các cái tổ chức này, các cái bên chuyên gia như kiểu là PIE hay là PCD. 아까 설명드린 거예요. Là hai cái cơ quan này có nhắc đến. 이런 주기를 따르게 됩니다. 그런데 VCB는 일단 바로 그러니까 VCB는 등급별로 해서 위험하다, 안전하다 이런 걸 수치를 정해주는 그런 등급이 있는 거죠. 또 나중에 나옵니다. Sau thầy sẽ tìm cái tài liệu của PCD, thầy sẽ gửi cho mình, thì sẽ có là mình sẽ chia theo cấp độ bình thường, cấp độ nguy hiểm, thì mình sẽ có theo các cấp độ theo hướng dẫn của cái bên PCD này. 그래서 기간 개념이 있고 시간 개념이 있는데 일간, 주간, 월간 이렇게 기간 개념으로 가는 게 있고 그 다음에 가동 시간에 따라서 얘는 시간 개념이 Chu 있고 kỳ tần suất để mà mình bảo trì cũng có thể tùy theo, ví dụ như hàng ngày mình sẽ xem xét cái gì, rồi có thể là hàng tuần, hàng tháng, hàng năm, hoặc là ví dụ như là cũng có thể tính theo giờ vận hành, ví dụ như là 25.000 giờ hay là 100.000 giờ chẳng hạn, cũng tùy theo cái tần suất, nó sẽ tùy theo cái từng tiêu chuẩn. 그리고 이거는 기준은 아까 기간과 시간이었는데 거기 말고 이제 뭐 매니지먼트라는 거는 운영자의 판단에 따라서 그리고 중요도 그러니까 설비가 망가졌을 때 임팩 중요도에 따라서 하는 방법도 있고 이런 방법들이 있습니다. Ngoài theo tiêu chuẩn của các bên, ví dụ như của các cái bên chuyên gia hoặc là của hướng dẫn của nhà sản xuất, thì mình cũng có thể khoảng thời gian đại tu tuyên thôi, thì cũng là tùy theo hiện trường của mình, ví dụ cũng có thể do chỉ đạo của ban quản lý chẳng hạn, hoặc là dựa theo chương trình của mức độ quan trọng của cái tua bin của mình. 이 방법은 리스크 메소드하고 비슷한데요. Thì nó những cái phương pháp bên trên thì nó cũng được gọi là cái phương pháp dựa trên rủi ro ấy. 리스크의 발생 확률과 발생 시에 피해를 곱해서 결과가 큰 걸 우선적으로 하는 거예요. Thì mình sẽ tính theo phương pháp dựa trên rủi ro là cái mức độ rủi ro nhân với cả cái mức độ xảy ra thường xuyên. Nếu mà nó càng lớn thì mình sẽ những cái phần đấy mình sẽ phải mình sẽ phải để ý hơn, và sẽ phải bảo thời gian chu kỳ bảo dưỡng của nó mình sẽ phải cẩn trọng hơn. HSB 정비 주기라는 게 있는데요. Cũng có cái chương trình phân tích quản lý rủi ro HFD, SFD. HSB는 미국의 플랜트 보험사 이름이에요. Cái SFB là cái tên của một công ty bảo hiểm của Mỹ. 발전 사업자가 PPA 계약을 맺어서 전력을 공급해야 되는데 전력을 공급하지 못하면 페널티가 생기잖아요. Ví dụ như là thường là những cái nhà máy sản xuất phát điện thì bao giờ cũng sẽ ký hợp đồng với cả bên bảo hiểm, đúng không ạ? Và nếu mà trong trường hợp mà nhà máy bị có vấn đề mà không cung cấp điện được ấy, thì bao giờ sẽ có hợp đồng bảo hiểm với cả bên bảo hiểm. 발전 사업자는 전력 공급을 하지 못하는 리스크를 담보하기 위해서 보험을 들고요. Thường là các bên nhà máy phát điện để quản lý cái rủi ro trong việc là không phát điện được, thì mình sẽ bao giờ cũng sẽ ký hợp đồng với các bên bảo hiểm. 그러면 보험사는 자기 손실을 최소화하기 위해서 과거의 통계를 모아서 어떤 항목은 언제 점검을 하고 어떤 항목은 언제 교환을 하는 교환 주기를 제시를 하는 게 HSB 가이드입니다. Thì cái SFB, cái tiêu chuẩn, cái chương trình phân tích rủi ro SFB là của cái bên chính của bên nhà bảo hiểm, thì để họ giảm rủi ro nhất cho bên của họ, thì họ sẽ đưa ra một cái tiêu chuẩn là những cái bộ phận này với cái thời phải bảo dưỡng trong thời kỳ như nào và đến thời kỳ nào sẽ phải thay thế, thì cũng
RCM 방식과 CBM 방식이라는 게 있는데 Và cũng có một phương pháp là ICM và là CBM. RCM은 시간 개념이고요. ICM là theo cái khái niệm về thời gian, CBM은 상태 개념이에요. CBM là cái khái niệm về tình trạng. 무슨 말인가 하면은 RCM은 어떤 설비의 부품이 얼마 동안 견딜 수 있냐, 즉 얼마나 릴라이어블 하냐에 따라서 시간 간격을 정하고 정비를 하는 개념이고요. Cái khái niệm của ICM là khái niệm là một cái bộ phận nào đó, một cái bộ phận thiết bị nào đó, nó sẽ được sử dụng trong thời gian bao lâu thì nó đáng tin cậy nhất, nên nó sẽ có một khoảng thời gian là khoảng thời gian tin cậy của cái bộ phận thiết bị ạ. CBM은 시간과 함께 장비의 상태에 따라서 등급을 정해서 등급별로 관리를 하는 개념이에요. CBM thì nó sẽ là quản lý theo từng cấp độ, theo tình trạng cũng như thời gian sử dụng của trang thiết bị ạ. 예를 들면 정상, 약간 이상, 많이 이상, 즉시 교체 이런 식으로 등급을 정해요. Nó sẽ có từng cấp độ, ví dụ như là bình thường này, bình thường này, tiếp theo là đang có vấn đề nhưng mà vấn đề chưa lớn, rồi đến tiếp tục là vấn đề nguy hiểm và tiếp tục là phải thay thế ngay lập tức. Đó là nó sẽ có rất là nhiều cấp độ để chia ra được cái phần CBM ở trong tiêu chuẩn CBM này. 정상 온도가 예를 들면 90도인데 1도가 올라가면 약간 이상 관리, 2도가 올라가면 주의, 3도가 올라가면 즉시 교체 이런 식으로 등급을 정하는 방식. Nó sẽ có rất là nhiều cấp độ để ví dụ như là nhiệt độ của nó, nhiệt độ bình thường của nó phải vận hành 80 độ chẳng hạn, thì những cái bảng nó sẽ đưa ra những cấp độ, ví dụ như tăng lên 1 độ là đang cần phải quản lý và để ý, tăng lên 2 độ hay là tăng lên 3 độ thì là nguy hiểm, tăng lên 4 độ chẳng hạn, hoặc là tăng lên 3 độ hoặc 4 độ thì nó sẽ là cần phải thay thế ngay lập tức. Thì cái bảng CBM này nó sẽ, phương thức CBM này nó sẽ có từng cấp độ để mình phân loại được tình trạng của trang thiết bị. VGB 방식도 기본적으로는 CBM의 방식을 채택하는 건데요. VGB. VGB nó cũng là một cái phương thức, nó gần như là lấy cơ bản của cái CBM này. 얼마에서 얼마 사이의 온도에서만 운전을 하세요가 아니라 Nên nó không phải là nó là một cái bảng mà bạn chỉ được vận hành cái máy móc này ở nhiệt độ này cho đến nhiệt độ này. 이만큼 올라가면 주의해서 보고 이만큼 올라가면은 집중 관리를 하고 예를 들면 5도 이상이 올라가면 즉시 세워라 이런 식으로 등급별 관리를 합니다. Và những cái tiêu chuẩn này bao giờ nó cũng sẽ chia cấp độ, chứ nó sẽ không chỉ là ví dụ bạn chỉ được vận hành từ 0 đến 80 độ chẳng hạn, không phải, nó sẽ chia cấp độ. Ví dụ như là tăng nhiệt độ lên bao nhiêu thì là bình thường, đang ở nhiệt độ bao nhiêu thì là bình thường, tăng lên bao nhiêu thì là cần phải chú ý, tăng lên bao nhiêu thì cần phải giám sát chặt chẽ, và tăng lên bao nhiêu thì cần phải thay lập tức. Thì đấy là những cái tiêu chuẩn của CVN hoặc tiêu chuẩn phải điều hay tiêu chuẩn của đưa ra. EPR이 방식은 이거는 아까 말씀드린 대로 문제 해결을 하는 거라고 보시면 되거든요. Còn cái phương pháp của EPIE là giống như thầy vừa nói, là trong trường hợp là nó sẽ có phương pháp để mà xử lý cái vấn đề. 과거의 사례를 가지고 솔루션을 도출해 주는 건데, 근데 여기에서는 NPV라는 걸로 교체 주기를 가이드를 해줍니다. Thì nó sẽ là một cái phương pháp nó phân tích dựa trên những cái kinh nghiệm trước đó để đưa ra được phương pháp xử lý cho cái hiện tượng, mà đặc biệt nó sẽ theo thay đổi theo cái giá trị là dòng cái giá trị NPV. NPV 방식은 현재 가치라는 방식인데요. NPV là giá trị hiện tại dòng nhé. 자, 차를 예로 들게요. Ví dụ để dễ hiểu hơn, ví dụ một cái xe đấy. 차를 10년을 탔는데 10만 원을 주고 고치면 1년을 더 탈 수
고치면 1년 더 탈 수가 있고 1000만 동을 주고 고치면은 2년 더 탈 수가 있어요. ví dụ như là một cái xe mà mình đã dùng là 10 năm rồi, nếu mà bỏ 1 triệu ra để sửa thì sẽ đi được thêm 1 năm. 근데 몇만, 뭐 1000만 동을 나와서 2년? 1000만 동이 아니, 너 1000만 동 너무 작나? 1000만 동에 1년, 1억 동에 2년. Ví dụ như là mình bỏ ra một số tiền là khoảng 1 triệu đi để sửa được cái thì được 1 năm, nhưng mà mình phải bỏ một số tiền là gấp 10 lần, ví dụ như là 10 triệu, nhưng mà nó chỉ sửa nó và nó cũng chỉ đi lên đến 2 năm thôi chẳng hạn. 아니면 아무것도 안 하고 새 차를 살 수도 있고요. Hoặc là không làm cái gì cả, mình sẽ mua cái xe mới. 그러면 1년 후에, 2년 후에 세 가지 옵션이 가지고 있는 가치가 있잖아요. Thế thì là ví dụ mình có 3 option như vậy là thứ nhất là mình sửa 1 triệu để đi 1 năm đi, sửa 10 triệu để đi 2 năm mà không sửa hay thì sau 1 năm thì mỗi cái option của mình đều có một cái giá trị đúng không ạ? 1000만 동을 주고 고쳤더니 차의 가치가 100이다. 2만 동을, 1억 동을 주고 고쳤더니 차의 가치가 120이다. 라고 가정을 했을 때 Ví dụ như mình giả sử là cái giá trị 1 năm là mình bỏ 1 triệu ra là 100, giá trị của nó là 100 đi, và mình bỏ 10 triệu để đi được 2 năm, giá trị của nó là 120 chẳng hạn. 이거를 현재 가치화 한다는 건 무슨 뜻인가 하면은 각각 들어간 돈이 다르잖아요. Mình đổi ngược lại giá trị hiện tại ấy, thì là bởi vì là mỗi cái option đấy đều là được mình phải bỏ ra một cái số tiền khác nhau đúng không ạ? 쉽게 얘기해서 내가 들어간 돈의 이자를 빼는 개념입니다. Thì giống như là việc là mình giải thích đơn giản hơn là bỏ cái tiền lãi từ cái số tiền mình bỏ ra ấy. 이자를 뺀다는 건 내가 1번, 2번, 3번을 내가 돈을 빌려왔다고 가정을 했을 때 각각 미래에 얼마를 내는가를 현재에 합친다는 개념이에요. Thì tức là ví dụ như là trong trường hợp là nó giống như là mình không có tiền mình bỏ, mình phải đi vay và mình sẽ tổng 빌려서 빌려 쉽게 이자를 다 포함한 금액이다. 이자의 현재 금액은 미래 이자를 현재로 환산하는 금액이다. thì nó là giá nhét trong mình đi vay mà 1 năm nữa là mình sẽ phải trả lãi đúng không ạ? Thì mình sẽ tính nó là ngược lại lãi vào thời điểm hiện tại để tính thành giá trị của nó ở thời điểm hiện tại. 그래서 이 방식은 설비의 유지 보수의 경제성을 반영한 방식인데요. Thì cái phương pháp này là cái phương pháp để tính giá trị kinh tế khi mà mình sửa chữa các cái trang thiết bị của mình hiện tại. 이 설비를 오버홀을 할까 새 걸로 고칠까 다시요. 이 설비를 오버홀을 할까 버릴까 새 걸 살까의 판단 기준을 내가 투자한 금액이 나한테 가져다 주는 가치로 판단하는 방식입니다. Thì nó là cái việc là ví dụ như mình sẽ phải phán đoán, mình sẽ phải phán đoán là bây giờ mình mình tặng thu nó hay là mình sửa nó. Khi mà thấy hai cái option đấy của mình về tương lai nó sẽ đem lại giá trị nào cao hơn cho mình thì mình sẽ phải phán đoán ở hiện tại thử mình lựa chọn phương thức nào để mà tương lai nó sẽ đem lại giá trị cao hơn thì đấy là nguyên tắc của cái phương pháp này. 그래서 내 설비의 투자 가치가 마이너스다. 그러면은 안 하고 플러스면 하고 그런 의사결정을 합니다. Thì để mà khi mình đưa ra cái quyết định là để sửa chữa bằng cái phương thức nào ấy, thì nếu mà mình cái giá trị để nó đem lại cái tương lai mà lại phải âm thì mình không lựa chọn cái giá trị lớn, vì cái tương lai nó là đem đến cái giá trị lớn hơn thì mình sẽ sử dụng phương pháp đó. 다른 방식으로 칼라코드라는 방식이 있고요. Có cả có một cái phương pháp nữa là phương dùng cái cốt màu color code đấy. 여기에서는 디그레데이션, 성능 저하를 가정합니다. Ở đây thì là về việc là bị giảm hiệu năng của thiết bị, là nó sẽ tính level của việc giảm hiệu năng. 우리가 설비 시에 잡았던 성능 저하 이상으로 이 설비의 성능이 저하되느냐 아니냐를 등급으로 관리합니다. Mình sẽ phải quản lý là biểu đồ mức độ suy giảm nhé.
그래서 설계된 성능 저하와 성능 저하만큼만 떨어지면 그린, 조금 많이 떨어지면 옐로우, 심하면 레드 이런 식으로 nó sẽ 발표를 phân 해요. loại theo từng màu. Cái các cái mã màu này thì nó sẽ là biểu thị cái mức độ suy giảm của thiết bị. Ví dụ như là màu xanh, màu đỏ, màu vàng, hay là màu xanh thì thường là tình trạng tốt này, rồi ví dụ màu đỏ là tình trạng nghiêm trọng thì nó sẽ phân loại theo các cái cấp màu. 그래서 각각 그린은 좋다, 레드는 나쁘다, 뭐 옐로우는 조금 눈여겨 봐야 된다, 블루는 좋다 이런 식으로 등급을 매기는 건데 Thì là nó sẽ phân loại theo mã màu, là theo màu là sẽ biết là tình trạng tốt hay là nghiêm trọng hay là vừa hay là chỉ mới có tình trạng không nghiêm trọng nhưng mà nó chưa đáng kể. 이 방식의 문제점은 뭔가 하면 얼마만큼의 성능 저하는 좋고 얼마만큼의 성능 저하는 나쁘다는 기준은 없어요. Nhưng mà cái này có một điểm yếu đấy là mình rất khó phân biệt được là cái tình trạng suy giảm này của nó là nó suy giảm nhiều hay là nó suy giảm ít. VGB 방식의 기준을 주거든요. Thường là nó sẽ theo phương thức của VGB. 1도 올라가면 주의, 2도 올라가면 위험, 5도 올라가면 스탑 이렇게 기준을 줘요. VGB 방식. Nếu mà theo phương thức VGB thì nó sẽ có con số rất là chính xác, ví dụ như là tăng 1 độ thì là chỉ mới tăng một chút thôi, còn tăng 2 độ hay tăng 3 độ là nghiêm trọng hay là nguy hiểm thì nó đều có một cái con số chính xác nếu mà mình dùng VGB. 칼라 코드 방식은 VG 방식과 유사하지만 그런 차이점이 있어요. Dù là cái color code này nó cũng là chia theo cấp độ nhưng mà nó sẽ không có một cái chỉ số chính xác giống như là VGB rồi. 그래서 누가 평가를 하느냐에 따라서 등급이 달라지는 범위 있습니다. Thế nên là đặc biệt là cái color code này nó lại tùy theo người mà phân cấp nên là nó sẽ khác nhau chứ nó không có một chỉ số chính xác để phân cấp. 이 PRE는 아까 넘어갈게요. EPI thì phải nói rồi sẽ bỏ qua. 아까 말씀드린 스팀컵이 디그레데이션을 평가하는 방식이죠. Đó như thầy vừa nói là nó là phát hiện sớm những cái nguy cơ của sự suy giảm của tô bi hơi. 그 얘기 하나 해야 되겠다. 제가 다시 이거 하나만 짚고 넘어가겠습니다. 이 PRE는 해결책을 찾아주는 방식인데 EPIT thì nó là cái mà để tìm ra phương pháp xử lý những cái vấn đề. 이 방식의 장점은 뭔가 하면 과거의 데이터를 모아서 이 정도에서는 어떤 문제가 생기거나 하는 예측 정리를 가능하게 해요. Tại cái phương pháp này thì nó có điểm mạnh đấy là nó đã dùng những cái data từ xưa, nó tổng hợp lại để nó phân tích là những cái vấn đề này tại sao lại xảy ra, thì là từ những cái data, cái dữ liệu mà đã có từ trước đó rồi. 그래서 이게 그런 그림인데 이상 범위가 어느 정도 생겼을 때 얼마만의 확률로 페일리어가 나오다 그렇게 해서 그 플랜트 아웃티지를 최대한 방지해 주는 장점이 있습니다. Nhìn thấy trên biểu đồ thì sẽ thấy là nó sẽ có những cái bảng data những tiền để phân tích dữ liệu là hiện tại tình trạng của motor và của cái tua bin của mình đang như nào để phán đoán tình trạng. VGB 방식은 뭐 여러 번 말씀드렸으니까 VGB 넘어갈게요. đã nói rồi đúng không ạ? Thì mình có thể bỏ qua phần này. VGB 넘어가고요. Bỏ qua phần VGB. 리스크 베이스가 아까 말씀드린 보험사 방식인데 Cái phương pháp dựa trên rủi ro này là sẽ là cái phương pháp của bên công ty bảo hiểm. 보험사에서 자기네 보험금을 최소화하기 위해서 리스크 평가를 해서 거기에 Thường là sẽ là do bên bảo hiểm họ sẽ đưa ra một cái tiêu chuẩn để giảm cái rủi ro trong cái việc họ phải điền tiền bảo hiểm. 거기에 따른 리스크 관리 가이드라인을 주고 아까 설명드렸기 때문에 Thì 넘어가겠습니다. họ sẽ đưa ra một cái guideline, một cái hướng dẫn liên quan đến việc quản lý
như cái rủi ro cái điều này đã thầy đã nói là 아까 HSB라는 게 여기 나오네요. HSB. HSD cái phần này nói HSD thì là cái tắt của Hot Steam Boiler đấy. 발전소의 터빈을 포함해서 리스크 관리를 해주는 보험 프로그램이에요. Nó chính là một cái chương trình mà đưa ra đó là một cái chương trình đưa ra những cái rủi ro hay gặp phải ở nhà máy phát điện. 터빈에 관련해서는 TOP와 SPRP 프로그램을 제공을 합니다. Nếu như liên quan đến tua bin thì nó sẽ có hai cái chương trình là chương trình TOP với cả cái SDRAP là cái rủi ro liên quan đến tua bin. HSB에서 터빈 리스크 관리를 해주는 프로그램 두 가지가 TOP와 통상 토크라고 하고 스트레이라고 하는데 터빈 아웃피지 옵티마이제이션 프로그램 터빈의 경제를 최적화시키는 게 톱이고 그리고 Hai cái chương trình quản lý rủi ro của tua bin như thầy có nói là TOP thì nó là viết tắt của chương trình tối ưu hóa khi mà phải dừng cái máy tua bin của mình. 스팀 터빈의 리스크를 진단하는 프로그램을 스트랩이라고 합니다. Cái SDRAP là viết tắt của chương trình đánh giá rủi ro tua bin hơi. 광적 프로젝트에서 어떤 보험을 쓰는지 모르겠지만 발전소에서 이 전력 단가를 결정하는데 보험의 역할이 굉장히 중요하거든요. Như nhà máy phòng cháy của mình thì chắc là mình cũng sẽ mua bảo hiểm đúng không ạ? Tại vì cái giá mua bảo hiểm nó cũng sẽ một phần là liên quan đến giá bán điện nếu mà mình có mua thì theo cấp độ bảo hiểm. 그래서 제조사의 보증으로 커버되지 않는 스팀 터빈의 쇼티지나 아웃티지 리스크를 관리하기 위해서 쓰는 프로그램 이름이다. 이렇게 알아두시면 될 것 같습니다. Đây là những cái chương trình mà mọi người biết là những cái vấn đề không liên quan đến nhà sản xuất thì là mình sẽ quản lý thông qua những cái vì mình mua bảo hiểm mà mình sẽ quản lý theo cái hướng dẫn quản lý rủi ro của bên bảo hiểm. 스팀 터빈 리스크 관리 방법들을 설명드리고 있고요. Đây là phương pháp dựa trên rủi ro. 그리고 저는 이걸 써본 적은 없는데 재팬 익스피어리언스라고 해서 일본 내에서의 축적된 경험이 많다고 또 이렇게 이제 리스크 관리를 해주는 게 있어요. Có một cái phương pháp quản lý dựa trên rủi ro nữa thì là ở Hàn Quốc là không dùng nhưng mà đây là có từng có kinh nghiệm ở bên Nhật Bản và đã từng chương trình quản lý rủi ro như này. 여기도 MC가 늘어나 있지만 뭐 마루벤이나 이렇게 뭐 스위토모나 일본 디벨로퍼들이 해외 발전 사업을 할 때 요거를 적용하는 경우는 간혹 있었습니다. Thỉnh thoảng thì cũng có một vài những cái nhà máy mà của xây dựng của Nhật nhưng mà xây ở nước ngoài và họ sẽ dùng phương pháp mà quản lý này của Nhật. 이제 메인티넌스 체크리스트로 넘어가겠습니다. Mình sẽ chuyển qua những cái danh mục cần phải kiểm tra và bảo trì khi mà mình bảo trì. 뭐 현장에서 실무를 하시는 여러분들께서 아주 잘 알고 계실 텐데요. Đây là cái phần mà mình cần phải kiểm tra những ai mà làm việc ở hiện trường chắc là mình biết rất là rõ những cái hạng mục này rồi đúng không ạ? 방법적인 걸 설명을 드리면 Ví dụ như là các cái danh mục kiểm tra trước khi bảo trì chẳng hạn. 운영 실적을 먼저 기본으로 가지고 공부를 하고요. Đầu tiên là mình sẽ xác minh lịch sử vận hành của tua bin đầu tiên. 테크니컬 다큐멘터를 그러니까 기술서류를 검토를 하고요. Rà soát các cái tài liệu kỹ thuật liên quan đến máy ạ. 자원 분석이라는 걸 하는데 자원 가지고 있는 리소스 Mình sẽ kiểm tra các cái nguồn lực, nguồn phục vụ cũng là nhân lực. 이걸 수행할 수 있는 인력과 자재 장비 등이 그리고 스페어 파트가 구비되어 있는지 자원 분석을 합니다. Cái phần cuối là kiểm kê dụng cụ và nhân sự, tức là mình sẽ phải kiểm tra xem là có nhân sự đủ kinh nghiệm để mà thực hiện công việc bảo trì hay không, rồi có đủ dụng cụ không và có đủ thiết bị để thay thế trong cái quá trình bảo trì hay không. 그래서 과거 실적에 기반해서 제조사의 스펙을 반영하고 내가 실제 할 수 있는 범위를 정하는 그런 과정을
과정을 같이 거쳐서 어떤 메인테넌스 프로그램을 짤지를 제안을 하게 됩니다. Cái nghĩ là thường là sẽ phải mình sẽ dùng phương pháp nào để bảo trì bảo dưỡng cũng như là để kiểm tra sẽ là tùy theo là thứ nhất là theo cái lịch sử vận hành của công viên trước đó cũng như là cái hướng dẫn về kỹ thuật của nhà sản xuất cùng với đồng thời là cái người mà đi bảo trì phải có kinh nghiệm liên quan đến cái có đủ kinh nghiệm để bảo trì bảo dưỡng hay không để mà mình quyết định là cái phương pháp bảo trì bảo dưỡng cũng như là kiểm tra. 여기서는 스페어 파트의 관리라는 얘기가 이렇게 나오거든요. Đến phần dưới là về khuyến nghị thì là liên quan đến việc là mình cần như là thay cái phụ tùng chất lượng cao để đảm bảo tính tương thích với những cái phụ tùng đã có. 스페어 파트를 엄청나게 많이 쌓아놓고 있으면 좋겠지만 여기에는 4가지 정도의 문제가 있어요. Nếu mà mình có đủ phụ tùng và có rất nhiều phụ tùng thay thế thì nó rất là tốt, nhưng mà ở đây thì thường nó sẽ có bốn hay gặp đến 4 vấn đề. 첫 번째, 이 스페어 파트를 보관할 큰 장소, 면적을 차지하고 땅값 들어가고 그다음에 공장 건물을 짓는 비용, 웨어하우스를 짓는 비용이 있고 Thường là những cái phụ tùng của tua bin thì nó rất là to, nếu mà mình dự trữ nhiều ấy, thì là nó sẽ thứ nhất là mất cái không gian, thì mình sẽ phải có đất, phải có những kho để mà để cái phụ tùng này. 많은 스페어 파트를 쌓아놓고 기간이 지나면 변형이 되거나 성능이 저하될 수가 있고요. Và vấn đề thứ hai là nếu mà mình để những cái phụ tùng này lâu trong một thời gian dài thì nó cũng có thể dẫn đến là ví dụ nó bị biến đổi, nó bị biến hình hoặc là nó bị các cái vấn đề hỏng hóc nếu mà để thời gian dài. 재고를 관리하고 유지하는 비용이 들어가고요. Rồi cả cái vấn đề liên quan đến kinh phí khi mà mình phải bảo quản cũng như phải giữ cái phụ tùng này thời gian dài. 그리고 사업주의 입장에서 제일 중요한 거는 이걸 미리 구매하는데 돈이 들어가는 거예요. Và đặc biệt là đối với bên vận hành thì có một vấn đề nữa là nếu mà mình mua nhiều phụ tùng trước thì chắc chắn mình cũng sẽ phải tốn rất là nhiều tiền để mà mua những phụ tùng về nếu mà mình không quản nhiều. 인자 발전 사업은 기본적으로 돈을 빌려 사는 사업이기 때문에 이런 많은 재고를 쌓아놓으면 쌓아놓을수록 거기에 대한 이자 비용이 나가게 됩니다. Đặc biệt là ví dụ như nhà máy phát điện tư nhân ý, thì là thường là họ vay tiền để mà sử dụng hay để mà họ mua thêm trang thiết bị. Thế nên nếu mà trang thiết bị mà mua quá nhiều và để số lượng lớn ý, thì là sẽ mất thêm cả cái tiền lãi suất khi mà họ đi vay tiền. 그래서 우선순위를 정해서 최적의 스페어 파트 재고 관리를 하는 프로그램을 운영을 하게 됩니다. Thế nên thường là trước ý, thì là họ sẽ có một cái họ sẽ lên một cái chương trình là họ sẽ đưa cái mức độ quan trọng của từng loại nguyên vật liệu và sẽ để sẽ mua cái số lượng tối thiểu nhất và những cái nguyên vật liệu những cái vật liệu phụ tùng nào quan trọng nhất thì sẽ ưu tiên mua trước, thì họ sẽ đưa ra một cái checklist, họ sẽ đưa ra một cái list, làm lên một cái list như vậy. 여기가 사전 체크리스트고요. 이게 사전. Cái này chính là cái checklist trước khi mà mình danh mục kiểm tra trước khi mình bảo trì. 그 다음에 프로세스는 터빈 셧다운, 에너지 분리, 그리고 로토 순서로 진행이 되고요. Tiếp tục là các cái bước để mà mình bảo trì thì mình nhìn thấy ví dụ như mình dừng tua bin, sau đấy thì mình sẽ ngắt cái nguồn điện và nguồn năng lượng, rồi tiếp tục là thực hiện các quy trình lô tô. 로또는 록 아웃 헤어스 다 아실 거고요. Lock out, take out đúng không ạ? Là lô tô để tắt. 그래서 여기에서는 이번에는 안전 쪽의 얘기가 나옵니다. Ở đây thì sẽ có những khuyến nghị liên quan đến an toàn. 그래서 기본적으로 로또를 기본으로 해서 셧다운을 시작해서 허가되지 않은 잘 출입을 막음으로 막고 사고를 방지하게 되는 그런 절차입니다. Thì mình sẽ phải thực hiện theo quy trình lock out, tắt out là lô tô ấy. Thì mình sẽ thứ nhất khuyến nghị là mình sẽ phải an toàn và cách ly cái vùng mà mình chuẩn bị vì bảo trì bảo dưỡng.
그러면 그 다음에는 외관 익스터널 인스펙션을 하게 되고요. Được sau khi mà mình thực hiện qua quy trình ô tô rồi ạ thì tiếp tục là mình kiểm tra bên ngoài của cái vỏ tua bin cũng như là các cái vật liệu cách điện. 케이싱 인스펙션을 하게 되는데 여기에서는 그래 눈에 보이는 달라지고 Mình trong đầu tiên là mình sẽ kiểm tra cái vỏ của tua bin để mình xem là mình sẽ xem trực quan ở bên ngoài là xem có các vết nứt hay là vết rò rỉ hay biến dạng gì hay không. 새거나 변형된 것이 없는지를 체크를 하게 됩니다. Để nhìn thấy được là các vết rò rỉ và vết biến dạng ở bên ngoài. 초음파나 라디오 X 레이 테스트를 통해서 외부 트레이를 체크하고요. Hoặc là mình cũng có thể sử dụng là phương pháp siêu âm hoặc chụp bức xạ để mà phát hiện các vết nứt bên ngoài và không thể quan sát bằng mắt thường được. 어려운 물질을 확인합니다. Sau đấy thì mình sẽ kiểm tra đến các cái vật liệu cách điện. 역시 찢어지거나 깨지거나 변형된 것이 없는지를 살펴봅니다. Mình sẽ phải xem là các cái vật liệu cách điện này nó có bị rách này hay bị hư hỏng không, hay là bị bong khỏi cái vỏ hay không. 열 효율과 안전을 위해서 손상된 얼음 전원 물체를 교체하게 됩니다. Sau đấy thì nếu mà có hư hỏng các cái vật liệu cách điện thì mình cần phải thay thế các vật liệu bị hư hỏng. 볼트는 항상 텐션기를 이용해서 토크를 확인을 하고요. Mình có thể đánh giá lực siết của các cái mô lông hoặc là các cái và mình sẽ phải căn chỉnh lại nó. 볼트의 텐션은 OEM 기준에 따릅니다. Cái lực siết của các loại mô lông thì mình sẽ theo tiêu chuẩn của OEM. 그리고 접합부의 이상 상태를 살피게 됩니다. Rồi nếu mà phần dưới có thể để xem gây dầu thì hơi hoặc không đồ, nếu mà các cái mối ghép ở cái mặt tích nó bị lệch tâm thì nó có thể dẫn đến là dầu bị hơi như là phân bố chất không đều. 요거는 너무 잘 아시잖아요. 이거는 빨리빨리 그냥 지나갈게요. Còn những cái này thì là kiến thức mọi người cơ bản ai cũng biết rồi đúng không? Thầy sẽ qua nha. 직접 실무를 하시니까 아마 저보다 더 잘 아실 겁니다. Cái này thì là vì bọn mình cũng đã làm được thị trường rất là nhiều thì có thể có biết nhiều hơn cả thầy ạ. 자, 이거는 아까 이어진 리딩크 넘어가고 그 다음에 융합류 루브리컨트 시스템인데 Tiếp tục là cái mình kiểm tra những cái hệ thống bôi trơn này. 샘플 분석하고요. Đầu tiên là mình sẽ phải phân tích dầu mẫu ạ. 필터 조사하고요. Rồi mình sẽ kiểm tra những cái bộ lọc dầu. 시스템 구성 요소 분석하고요. Rồi xác minh các cái bộ phận hệ thống ạ. 빨리 갑니다. 그리고 로터하고 블레이드요. Tiếp tục là mình kiểm tra roto với kiểm tra cánh của tua bin. 로터 런아웃 얼라이먼트 분석하고요. Đầu tiên là mình sẽ phải đo độ đảm của cái roto này. 열 변형이나 휘어진 변형을 찾아 Rồi 분석하고요. mình sẽ phải xem kiểm tra là nó có bị biến dạng nhiệt hay là bị rỗ hoặc là bị xói mòn, bị mòn ở đâu không ạ. 비파괴 검사하고요. Rồi mình sẽ kiểm tra tiếp đến cuối cùng là kiểm tra NDT ạ, và kiểm tra không phá hủy tách ra để kiểm tra. 넘어갑니다. 그 다음에 블레이드 쪽이고요. Tiếp tục là đến phần kiểm tra cánh của tua bin. 블레이드의 변형이나 휘어진 손상을 일반 검사하고요. Trước tiên là mình sẽ phải kiểm tra ăn mòn hoặc nứt hoặc là có bị bám cạnh gì không, cần kiểm tra bằng mắt trước ạ. 스트레스로 인한 코로전의 변형의 여부를 확인을 하고요. Mình sẽ tìm các cái dấu hiệu nứt ăn mòn do bị ăn mòn mỏi do ăn mòn. 오해는 SCC ạ, 스트레스 코로전 타입. là tìm các dấu hiệu nứt ăn mòn. OEM에서 정한 방식대로 세정물을 제거하고요. Và mình sẽ phải loại bỏ các lớp bám bên ngoài
띄워져 있는 블레이드에 접한 것 검사하고요. mình sẽ kiểm tra các chân cánh có được cố định chắc chắn với cả là cái đĩa ô tô hoặc là trụ cánh hay không, cái bánh không. 뭐 흔들리거나 움직이는 거 없는지 보고요. Để nó xem nó có bị rung hoặc là nó có bị rời khỏi vị trí hay không. 잘 매번 하시는 거니까 넘어가겠습니다. Nhưng cái phần đấy thì là mình đã có menu rồi và lần nào mình kiểm tra mình cũng làm để ai cũng biết rồi đúng không ạ? hỏi thầy anh có cái trường hợp mà cảnh nó bị ăn ngon nhiều á, mà trường hợp bị ngắn ở trong mà hết gì ngắn rồi có xét nhiều Là cánh nó bị ăn mòn nhiều. ngon cái ăn ngon đó thì một số vị trí nó bị ngắn để đối trong á nó hết vị để ngắn rồi và thầy hỏi cách nào để được không? Đấy em không nghe rõ tại vì tức là cánh nó bị ăn mòn, nó bị ngắn đi đúng không ạ? Ăn ngon nhưng mà nó bị mất cân bằng ngon. Nó bị mất cân bằng tâm đúng không? Đúng rồi. Thì có cách nào hay không ạ? Cái bằng đồng á nó bị rung á. Nó bị rung nhé, nó mất cân bằng của trục xong rồi nó bị rung đúng không ạ? Thì nhưng mà trong lúc đấy á là trường hợp là cái đối trong như nào mình hết vị trí rồi không có chỗ để gắn nữa. Ok. Nhưng mà cái cảnh là sao? 그 블랙이 바켓이 이게 좀 많이 사용해가지고 코로나 돼서 많이 없어졌어요. 그래서 그 뭐지 중심이 좀 틀어진 거잖아요. 그래서 근데 중심을 잡아주는 게 원래 끼워줄 수 있는데 끼우는 위치가 이제 없어요. 그럼 어떻게 중심을 잡을 수 있는지. 블레이드 표면 가공을 해서 센터를 맞추어야 되고요. Thì trong trường hợp đấy thì chỉ có cách là mình sẽ phải sửa cái nghĩa là mình sẽ phải sửa cái phần cánh đấy để cho nó về lại để trọng tâm của nó đúng lại. 로터 얼라이먼트를 맞추게 돼요. Nhưng mà thì bây giờ trường hợp nó bị dùng một cảnh thì nó bị lồi nhưng mà cái thảo cái cảnh đối diện nó không lại. Nghĩa là một cánh bị lỗi thì tháo cánh đối diện để cho cân nhau hả? 예를 들어 블레이드 하나가 고장났어요. 그러면 반대편 블레이드 하나 빼서 이용해도 되는지. không được. 블레이드의 교체 재사용은 유지되어 있습니다. 이게 한쪽이 고장나면 얘가 중심을 안 잡혀서 아예 반대편이 중심 잡으려고 하나가 빼도 되는지 안 됩니다. không được. Và đặc biệt là những cái cánh này á thì người ta còn quy định là không được phép dùng lại. Tức là kể cả mình có cái cánh mà đã từng dùng rồi và thừa lắp lại vào đó là theo quy định là cũng không được nữa. Nên là cánh đã thay là phải thay thành cánh mới. Đấy là quy định. 베어링이고요. 베어링은 얼라이먼트 Tiếp tục là đến phần đầu trục đấy là ổ bi với cả là cái khớp siêu ạ. 얼라이먼트라고 하는 건 간격 클리어런스 체크를 측정을 하고요. Trước tiên là mình sẽ phải đo khe hở ở giữa cái ổ trục và kiểm tra căn chỉnh lại. 그래서 그게 OEM의 기준치에 들어오는지 확인하시지만 Rồi mình sẽ phải so sánh xem là cái khoảng cách này, cái khe hở này nó có đúng với cả là cái quy định của OEM hay không. 그래서 베어링 얼라이먼트를 통해서 로타의 얼라이먼트를 같이 잡는 거고요. 여기에서는 레이저 얼라이먼트를 이용해서 저기 뭐지 측정을 하겠습니다. Và để mà kiểm tra cái bearing này, cái độ cân bằng của nó cũng sẽ ảnh hưởng, cái độ lệch tâm của nó cũng sẽ ảnh hưởng đến lệch tâm của ô tô. Thế là mình sẽ phải kiểm tra căn chỉnh ô tô và ổ trục bằng thiết bị căn chỉnh laser hoặc là đồng hồ để so sánh ngăn cho cái việc là nó phân tải không, nó phân bố không có đều á. 베어링은 신품으로 교체하고요. Rồi mình có thể nếu mà cần thì mình sẽ thay thế cái ổ trục, cái ổ bearing bị mòn hoặc là bị hư hỏng. 수리 재사용은 하지 않습니다. Thường là sẽ không sửa và dùng lại đâu, là sẽ phải thay thế. 그리고 윤활유를 적용해서 윤활유를 보호하고 Sau đó thì mình sẽ
압력 측정을 하게 됩니다. và mình sẽ phải đo áp suất của môi trơn. CL 측정이고요. Và tiếp theo là 미케미컬 시 các bước để kiểm tra cái tính vỏn vẹn của cái siêu về tốt. 허용 범위를 넘어간 변형이 있는 실을 교체를 해야 되는 거고요. Những cái siêu mà nó bị biến dạng hoặc là nó vượt quá những cái tiêu chuẩn thì mình cần phải thay. OEM에서 제공하는 절차를 따라서 진행을 합니다. Mình sẽ cần phải tháo cái siêu này và thay thế cẩn thận theo đúng quy trình của OEM quy định. 노즐 다이아프램이고요. Tiếp tục là đến phần các cái bộ vòi phun và vách ngăn, kiểm tra vòi phun và vách ngăn. 사실 내용이 계속 반복되는데 Cái nội dung này thì nó cũng gần như là lặp đi lặp lại trong các phần. 순서는 똑같습니다. Thường là thứ tự của nó thì khá là giống nhau. 스테일링, 뭐 Mình xem 뭐지? 파손되고 그래 파인 거 이런 거 측정하고 그 다음에 게이지를 사용해가지고 미설라인 게이지를 사용해서 측정을 하고 유관 측정을 하고 게이지 측정을 하고 thường là nó sẽ theo thứ tự là đầu tiên là mình sẽ nhìn bằng mắt thường trước, nhìn thấy ví dụ như là nó bị mò hay không này, rồi nó có bị thay đổi biến hình hay không, rồi nó có bị bám cặn hay không, rồi sau đó thì mình sẽ tiếp tục là sử dụng thiết bị để mà kiểm tra. 뭐 비파괴 검사를 하고 Ví dụ như là mình có thể đo ngăn chỉnh bằng phương pháp test là NDT. 순서는 다 똑같습니다. Thường là thứ tự thì nó khá là giống nhau, là thường mình sẽ xem bằng mắt thường trước rồi sau đó mình sẽ sử dụng cái thiết bị cần thiết. 컨트롤 밸브도 이거 그냥 빨리빨리 넘어갈게요. 유관 측정 Còn lại thì thầy cũng sẽ lướt qua nhanh, ví dụ như là van điều khiển, 게이지 측정, 시트 측정 이렇게 rồi mình cũng sẽ DC 측정 예. xem mắt thường, rồi xem cái độ đồng tâm của nó, rồi xem là nó 스팀 파이핑이고 파이핑 구조 전체를 도면에 비해서 변형이 있는지를 보고요. rồi tiếp tục là về các cái hệ thống phụ trợ của cái kiểm tra này, là phụ trợ ví dụ như là đường ống hơi này, mình có thể ví dụ như kiểm tra giãn thở nhiệt và đánh giá tình trạng giá đỡ của cái đường ống này. 파이프의 경우는 다른 시스템과 다르게 열 변형에 의해서 늘어나는 수가 있고요. Thường là những cái đường ống này thì có một cái đặc điểm là hay bị trùng xuống do tác động của nhiệt độ cao. 익스텐션의 접합 부위가 문제가 생길 수가 있습니다. Nó có thể là giãn thở hoặc là bị cong xuống ở các cái vùng mà đối giữa các cái ống ạ. 그래서 파이프는 다른 시스템과 다르게 받치는 구조물이나 매다는 구조물 등 그 다음에 분속하는 것들을 점검을 같이 해야 되는데 Rồi đặc biệt là ở các cái đường ống này thì mình cũng phải kiểm tra các cái giá đỡ cũng như là cái móc treo, cái thanh giữ của các cái đường ống này nữa. 구조물이 녹슬거나 변형되어 있거나 손상되어 있지는 Mình 않은지를 cũng phải đảm bảo 살펴봅니다. những cái giá đỡ mà móc treo này nó không bị ăn mòn, nó bị lệch hoặc là nó có bị hư hỏng gì. 그리고 외관상 표면에 이상은 없어도 파이프가 틀어져 있거나 처지거나 하는 경우를 살펴보죠. Mình cũng phải xem là các cái dấu hiệu như là nhìn thì nó bình thường nhưng mà cũng có thể là do nó bị mỏi nên nó sẽ bị biến dạng, bị vọng hoặc là nó bị dịch chuyển vị trí chẳng hạn, thì mình cũng sẽ phải làm cái phần đó. 그리고 파이핑을 보조하는 구조물의 바닥 앵커 시스템도 흔들리거나 움직이지 않는지 Mình cũng phải xem 풀린 곳은 없는지 cái chân của các cái phần đỡ ống thì là nó có bị lung lay hay không. 이런 일들을 하게 되고요. Là các điểm cần lưu ý khi mà mình kiểm tra.
쿨링 시스템인데요. 자, 시간이 51분. 여기까지 할게요. Thì hôm nay mình cho đến đây, ngày mai sáng ngày mai vẫn là tiết học cô Vin của thầy. Thì mình sẽ học tiếp vào sáng ngày mai. 감사합니다.